Chào tất cả các bạn thân đi kênh YouTube Tí Tèo. Hôm nay lại cùng các bạn chơi trò bắn chim Angry Birds. Ở phần lần trước thì chúng mình đã qua cửa 14 rồi. Lần tiếp theo thì chúng mình cùng chơi tiếp cửa 15 nhé. Nào bắt đầu cùng chơi. Yeah, còn có 4 chú chim nữa thôi, làm sao giải cứu bây giờ? Không sang này, có giải cứu được nữa không? Ý, cao quá rồi, là lỡ mất rồi, là chơi lại thôi. Ôi thôi, ui, mất 2 con rồi. Bốn con nữa thôi. Wow. Yeah. Thôi. Lại lỡ mất rồi. Hôm qua được cửa 15 rồi. Trở lại nào. Ui, cha. Mà không. Rồi. Ôi thôi. Rồi ạ. Ui. Một phát nữa thôi. Rồi. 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 Trời ơi, còn một phát nữa thôi. Qua rồi. Yeah. Qua cửa 15. Sang cửa 16 nào. Vất vả quá.
Thôi. Thế mà vẫn không ấy được à? Yeah! Xuất sắc, qua cửa 16. Qua được không? Ui, còn 2 phát nữa thôi, qua đi. Không qua rồi. Chơi lại nào. Quả là thôi. Ê. Thôi. Không qua rồi. Xin lại. Em không ăn được 3 phát nữa thôi. Yeah. Qua cửa 17. Tiếp tục nào. 18.
Yeah, 2 phát nữa thôi. Yeah, quá xuất sắc, qua cửa 18 rồi các bạn ơi.